Get down with smoking drink and then take home a break. Get my ass in my car and take it down to booty bar. Get down with smoking drink and then take home a break.
Xin được cảm ơn các bà, các mẹ, các chị trong câu lạc bộ dân vũ của khu phố 2 đã mang đến những tiết mục nhảy vô cùng sôi động khiến khán giả ngồi dưới không thể rời mắt. Và sau đây xin mời quý vị cùng đến với nhóm nhảy. Xin được cảm ơn các bà, các mẹ, các chị ạ.